Giải mã các kim tự tháp, đặc biệt quần thể kim tự tháp Giza là một trong những chủ đề nóng hơn một thế kỷ qua. Khu vực này là nơi đặt đại kim tự tháp Giza, kim tự tháp Khafre, kim tự tháp Menkaure và tượng nhân sư lớn ở Giza. Qua thời gian, đã có những bí mật dần được tiết lộ, nhưng đây chỉ là con số ít ỏi trong vô vàn những điều khó lý giải tại Ai Cập cổ đại. Sau đây chúng ta cùng tìm hiểu những sự thật bí ẩn của kim tự tháp. 1. Các kim tự tháp đã từng là công trình cao nhất mà con người xây dựng. Đại kim tự tháp Giza, còn gọi là kim tự tháp Khufu, được xây dựng vào khoảng năm 2500 đến 2490 trước công nguyên. Công trình kiến trúc khổng lồ này vẫn là một trong những công trình cao nhất mà con người xây dựng trong nhiều thế kỷ, cho đến khi xây dựng thánh đường Lincoln với hình chóp ban đầu vào năm 1311 sau công nguyên. Điều này đồng nghĩa với việc kim tự tháp Giza đã duy trì kỷ lục này trong vòng 3871 năm. 2. Thực tế có đến hơn 100 kim tự tháp ở Ai Cập. Trên thực tế, theo con số ước tính được thì ở đây có khoảng hơn 130 đến 140 kim tự tháp. Không chỉ vậy, nhiều chuyên gia tin rằng sẽ còn nhiều hơn thế nữa trong những năm tới. Lý do vì sao lại có nhiều kim tự tháp đến như vậy vẫn đang được tranh luận sôi nổi, nhưng rõ ràng không thể phủ nhận vai trò quan trọng của chúng trong nền văn hóa Ai Cập cổ đại. 3. Một khối đá ở kim tự tháp nặng cỡ nào? Bạn có tin có những khối đá ở kim tự tháp nặng đến hơn 70 tấn? Trọng lượng trung bình của mỗi khối đá trong số 2,3 triệu khối đá ở đại kim tự tháp rơi vào khoảng 2 đến 3 tấn. Việc vận chuyển đá xây dựng cho đến nay cũng chưa tìm ra lời giải xác đáng, nhưng một số tài liệu Ai Cập cổ đại và các bức vẽ trên tường đã gợi ý cách di chuyển của người xưa có thể bằng xe trượt tuyết hoặc trên cát ướt. Tuy nhiên, câu trả lời vẫn chưa phải là chính xác nhất. 4. Kim tự tháp không phải là một khối đồng nhất. Một sự thật thú vị khác là tồn tại cả mạng lưới phức tạp gồm các lối đi, các trục và các khoang bên trong dưới các kim tự tháp ở Giza. Mục đích của những cấu trúc này vẫn chưa được giải mã đầy đủ, nhưng có nhiều lý thuyết vẫn còn tồn tại. 5. Các kim tự tháp không phải do nô lệ xây dựng. Trái với suy nghĩ của nhiều người, nhân lực để xây dựng nên các kim tự tháp không phải là nô lệ, dù là người Israel hay bất cứ ai. Nghiên cứu hiện tại chỉ ra, đặc biệt đã khám phá các dữ liệu từ thời đó cho thấy công nhân đều được trả lương cao và cho ăn uống đầy đủ. Có vẻ như lực lượng lao động cũng như thực phẩm và các nhu yếu phẩm khác đến từ khắp Ai Cập. Không chỉ vậy, đây là công trình có uy tín cao. Nhiều công nhân còn có vinh dự được chôn cất trong các lăng mộ gần kim tự tháp linh thiêng. 6. Kim tự tháp đã được xây dựng rất kiên cố. Mặc dù xây dựng nhiều kim tự tháp nhưng không phải cái nào cũng còn nguyên vẹn cho đến ngày này. Đại kim tự tháp và các kim tự tháp khác cũng không ngoại lệ. Một trong số lý do là người Ai Cập đã tiến bộ hơn qua thời gian. Một số nhà nghiên cứu lại cho rằng người Ai Cập không thể nào cắt nhẵn các khối đá đặt khớp với nhau như thế. Theo thời gian, hơi ẩm đi vào trong các khe hở, khi giãn ra, khi co lại đẩy các khối đá xa nhau và xói mòn theo thời gian. Kim tự tháp lớn cũng được xây dựng bằng đá granite, không dễ thấm nước. Các thợ thủ công bằng một cách nào đó đã tạo ra các khớp nối chặt chẽ đến nỗi kim tự tháp không thấm nước. 7. Kim tự tháp thẳng hàng với các chòm sao. Người Ai Cập cổ đại dường như đã sử dụng hai chòm sao để sắp xếp các kim tự tháp theo hướng Bắc Nam, chòm sao Bắc đầu và chòm sao nhỏ. Sự sắp đặt này chính xác đến mức sai số chỉ 0,05 độ. 8. Vữa siêu đặc biệt khiến thời gian sợ kim tự tháp. Tục ngữ cổ của Ả Rập có câu con người sợ thời gian sợ kim tự tháp đủ để thấy sự trường tồn của các khối đá khổng lồ này. Một phần lý do cho sự tồn tại của kim tự tháp dường như là do kết cấu vữa đặc biệt siêu kết dính tạo nên các khối đá chắc chắn. Theo ước tính, việc xây dựng đại kim tự tháp đã phải tiêu tốn đến 500.000 tấn vữa. 9. Tồn tại những cánh cửa bí mật bên trong kim tự tháp. Đại kim tự tháp gồm 3 phòng chính: phòng cho nữ hoàng, phòng trưng bày và phòng của vua. Các nhà Ai Cập học gần đây còn phát hiện ra 2 đường hầm rộng khoảng 20 cm kéo dài từ các bức tường phía bắc và phía nam của phòng nữ hoàng và dừng lại ở những cánh cửa đá có tay cầm bằng đồng. Các cánh cửa được phát hiện bằng cách sử dụng robot hiện đại. Một số người cho rằng những đường hầm này có thể dẫn đến một căn phòng bí mật. 10. Kim tự tháp từng tỏa sáng như kim cương. Vào thời điểm mới xây dựng, đại kim tự tháp ở Giza được bao phủ bằng một lớp vỏ đá vôi đánh bóng. Khi ánh sáng mặt trời chiếu xuống, các kim tự tháp lấp lánh tựa như những viên kim cương. Trong nhiều thiên niên kỷ, hầu hết các khối đá này đã được cạy ra để sử dụng cho nhiều dự án xây dựng khác. 11. Không phải tất cả kim tự tháp đều có chóp nhọn. Đã có những kim tự tháp không phải chóp nhọn mà có hình bậc thang. Trên thực tế, một trong những kim tự tháp đầu tiên do người Ai Cập xây dựng có thể được tìm thấy tại Saqqara, xây dựng cách ngày nay khoảng 4.700 năm, có các bậc hai bên và đỉnh bằng phẳng. Trước đó, cũng có các lăng mộ được xây như cột buồm, có cấu trúc thấp hơn, mái bằng với các cạnh dốc.
Kim tự tháp của vua Ai Cập Djoser được cho là có hình dạng ban đầu là cột buồm, sau đó được mở rộng để tạo ra kim tự tháp bậc thang cao khoảng 60 m như ngày nay. 12. Quần thể kim tự tháp Giza không chỉ dành cho các lăng mộ của pharaoh. Quần thể danh dự xung quanh đại kim tự tháp ở Giza bao gồm 2 khu được nối với nhau bằng một con đường đắp cao, lăng mộ cho gia đình trực hệ của Khufu và các thành viên thân cận, và kim tự tháp nhỏ hơn dành cho vợ của Khufu. 13. Tượng nhân sư có thể đã từng có nhiều màu sắc. Theo suy đoán, bức tượng nhân sư Sphinx được xây dựng gần đại kim tự tháp cách đây 4.500 năm, nổi tiếng với thân sư tử và đầu của con người, hiện thân của pharaoh Khafre. Tuy nhiên điều này không phải lúc nào cũng đúng. Một số nhà nghiên cứu cho rằng tượng nhân sư có thể đã trải qua một số lần chỉnh sửa trong suốt thời gian tồn tại của nó. Tàn dư của sắc đỏ trên mặt tượng nhân sư cho thấy bức tượng đã có thể được vẽ lên. Ngày nay, hầu hết các nhà Ai Cập học đều thống nhất quan điểm tượng nhân sư lớn được xây dựng vào khoảng năm 2500 trước công nguyên cho pharaoh Khafre, người xây dựng kim tự tháp thứ hai tại Giza. Mục đích xây dựng tượng vẫn chưa được cắt nghĩa đầy đủ, nhưng giả thuyết cho rằng được dùng để bảo vệ các kim tự tháp. 14. Kiến trúc sư của kim tự tháp bậc thang sau này được tôn thờ như một vị thần. Imhotep là một trong những kiến trúc sư bậc thầy đầu tiên được biết đến trong lịch sử. Không chỉ kiến trúc mà ông còn được nhắc đến trong lĩnh vực y học, thiên văn học và chiêm tinh học. Ông từng là giám tướng của Djoser và là cha đẻ của kim tự tháp bậc thang cho vua Djoser, và sau đó được tôn thờ như một vị thần god of medicine. 15. Đại kim tự tháp Giza rất nặng, vô cùng nặng. Theo con số ước tính, đại kim tự tháp Khufu nặng tới gần 6 triệu tấn. Đặt trên bàn cân, tòa nhà chọc trời Burj Khalifa chỉ nặng 500.000 tấn, một con số quá nhỏ bé khi so sánh với kỳ quan thế giới. Trọng lượng của đại kim tự tháp được tính toán dựa vào cách sử dụng 2,3 triệu khối đá, trung bình mỗi khối nặng 2,5 tấn, 2.268 kg. 16. Điểm trung tâm nằm ở đại kim tự tháp Giza. Năm 1877, tiến sĩ Joseph Sayce phát hiện ra khám phá thú vị rằng đại kim tự tháp nằm chính xác ở giao điểm của đường kinh độ dài nhất và vĩ độ dài nhất. Nhưng tất nhiên quan điểm này đã bị bác bỏ nhanh chóng. Đường vĩ độ dài nhất là đường xích đạo và tất cả các đường kinh đạo, về lý thuyết thì đều bằng nhau. Và trên thực tế, kim tự tháp nằm ở 30 độ Bắc và 31 độ Đông. 17. Bất chấp sự phá hủy, các kim tự tháp vẫn đứng vững. Vào thế kỷ 13, Sultan Aziz Uthman, con trai của Saladin và người cai trị Ai Cập, đã lên kế hoạch phá hủy các kim tự tháp ở Giza, bắt đầu với kim tự tháp Menkaure. Sau 8 tháng, mọi nỗ lực đều bị chùn bước và ông buộc phải từ bỏ. Cuộc phá hủy này đã để lại vết thương lớn trên một mặt tháp Menkaure. 18. Mất khoảng 2 thập kỷ để xây dựng một kim tự tháp. Trên thực tế, theo một số nghiên cứu, chỉ mất 23 năm để xây dựng đại kim tự tháp Giza, trong khi Notre đã mất tới 200 năm. 19. Các kim tự tháp hầu như không có chữ tượng hình. Nhắc đến Ai Cập cổ đại, không ít người nghĩ ngay đến chữ tượng hình, nhưng điều này lại hiếm xảy ra ở kim tự tháp. Hầu hết các khu vực có thể tiếp cận bên trong tháp không có các loại chữ tượng hình. Tuy nhiên, tất cả đã thay đổi vào năm 2011 khi các nhà nghiên cứu cuối cùng cũng tìm thấy một số chữ tượng hình trong căn phòng bí mật nhờ sự trợ giúp của robot. 20. Ước tính có khoảng 10.000 đến 50.000 người xây dựng. Để xây dựng một công trình kiến trúc lớn như đại kim tự tháp Giza trong thời gian ngắn vài thập kỷ chắc chắn phải tốn rất nhiều công sức. Hầu hết các nhà Ai Cập học hiện đại đều tin rằng công việc này chỉ huy động một nhóm nòng cốt không quá 10.000 đến 20.000 công nhân và đội ngũ hỗ trợ lành nghề. Mặc dù con số này có thể được mở rộng lên 50.000 trong một số dự án và giai đoạn, đó vẫn còn được coi là số nhiều khi dân số Ai Cập lúc bấy giờ không quá 1,5 triệu người. 21. Người chết được chôn cất trong sang giàu. Đối với người Ai Cập cổ đại, thế giới bên kia là thiên đường, nơi người ta sẽ được bất tử. Vì vậy, họ tin rằng khi ai đó chết đi cần có tài sản bên mình. Không chỉ những đồ dùng thiết yếu cho thế giới bên kia như đồ ăn thức uống, mà giới nhà giàu còn chôn cùng vô số đồ trang sức và các vật dụng có giá trị. 22. Chúng ta từng nghĩ kim tự tháp có nhiều hơn 4 cạnh. Vào những năm 1940, một phi công tên P. Groves tuyên bố đại kim tự tháp thực sự có 8 mặt chứ không phải 4 mặt. Ông nhận thấy các vết lõm mỗi bên rất nhỏ so với mặt đất và chỉ có thể dễ dàng quan sát từ trên cao. Vào năm 1880, nhà Ai Cập học Flinders Petrie cũng gây chú ý khi nhận định các mặt của kim tự tháp có những vết lõm rõ ràng và mỗi mặt có một loại rãnh đặc biệt. Một cuộc khảo sát sau đó vào năm 2005 đã xác nhận sự tồn tại của các rãnh này, nhưng được cho là do đá bị hư hại và bị loại bỏ. Trong điều kiện ánh sáng nhất định, các mặt dường như bị phân tách dẫn đến suy đoán kim tự tháp có 8 mặt, nhưng không có bằng chứng chứng thực điều này. 23. Một trục khí có thể hoạt động như một trục sao.
Trong đại kim tự tháp Giza, tồn tại một trục mà một số người tranh cãi là thẳng hàng với chòm sao vùng cực trước đây là Alpha Draconis, chòm Thuban. Trục này được coi là điểm thiết kế của kim tự tháp trong quá trình xây dựng và mục đích của nó vẫn đang được bàn luận. Tuy nhiên, các trục này có thể sẽ không hữu ích cho việc quan sát các chòm sao do các khối đá lớn dễ chặn lối ra của trục. Bí ẩn này vẫn chưa đi đến câu trả lời cuối cùng. 24. Công cụ xây dựng có thể bao gồm cưa răng bằng sapphire. Trong quan tài của vua Pharaoh Khafre có tác phẩm thủ công rất ấn tượng được làm từ đá granite đen với chạm khắc và tạo hình tinh xảo cùng với một số công cụ đặc biệt. Một số người suy đoán rằng người Ai Cập đã sử dụng các răng cưa làm từ đồ trang sức như beryl, topaz chrysoberyl, corundum hoặc sapphire. Tuy nhiên hầu hết công cụ được sử dụng đều làm từ đồng. 25. Các kim tự tháp có thể đã được căn chỉnh bằng cách sử dụng Norman. Đại kim tự tháp Giza được căn chỉnh cùng với các điểm chính Bắc, Nam, Đông và Tây, mặc dù nó hơi lệch ngược chiều kim đồng hồ. Trước khi có la bàn, người Ai Cập đã dùng thứ gì để đo đạc? Có ý kiến cho rằng họ sử dụng điểm phân mùa thu khi mặt trời nằm trên đường xích đạo, số giờ ban ngày bằng ban đêm. Điều này có thể được thực hiện bằng công cụ hỗ trợ có tên là Norman. Tương tự như đồng hồ mặt trời, việc đo đạc được tiến hành bằng cách đặt cọc gỗ thẳng đứng xuống đất để quan sát bóng và tìm ra hướng đổ bóng. Người quan sát có thể sử dụng một đoạn dây để vẽ đường thẳng từ đông sang tây. Kết quả rất gần với sự thẳng hàng của kim tự tháp. 26. Thiết kế của đại kim tự tháp Giza có thể dựa trên số pi. Trong một nghiên cứu đề xuất rằng khái niệm số pi đóng vai trò nhất định vào thiết kế đại kim tự tháp Khufu ở Giza. Nhận định đầu tiên được đưa ra bởi John Taylor khi ông tính toán ra chu vi của kim tự tháp khi chia cho chiều cao của nó, kết quả đúng bằng 2 pi. Tuy nhiên, nhiều người cho đây chỉ là sự trùng hợp hoàn toàn. 27. Vẫn chưa tìm ra câu trả lời về cách xây dựng kim tự tháp. Tất cả những giả thuyết đưa ra về cách xây dựng quần thể kim tự tháp vẫn là giả thuyết và có thể sẽ không bao giờ biết. 28. Napoleon Bonaparte từng tuyên bố bạn có thể xây một bức tường xung quanh nước Pháp từ các kim tự tháp. Khi đến thăm các kim tự tháp vào đầu thế kỷ 19 và tính toán kỹ lưỡng, Napoleon Bonaparte đã tuyên bố tất cả vật liệu ở quần thể này đủ để xây một bức tường rộng 0,3 m, cao 3 m bao phủ toàn bộ chu vi nước Pháp. 29. Ngày nay, nếu muốn xây dựng một kim tự tháp sẽ tiêu tốn khoảng 1 tỷ đô la. Bên cạnh số lượng nhân công cần thiết, chi phí vật liệu xây dựng, trang thiết bị để tạo nên đại kim tự tháp Giza ngày nay sẽ tốn khoảng 1 tỷ đô la. Điều này thực sự không tồi khi xem xét tòa nhà cao nhất thế giới Burj Khalifa được hoàn thành năm 2009 với tổng chi phí là 1,5 tỷ đô la. Theo ước tính, chi phí đá vôi cần thiết để xây dựng đại kim tự tháp rơi vào khoảng 776 triệu đô, tiền công, thời gian đi lại, thuê nhà máy, ước tính khoảng 102 triệu đô. Trên đây là những sự thật bí ẩn về quần thể kim tự tháp Giza, hy vọng sẽ giúp các bạn hiểu hơn về chúng. Xin chào, hẹn gặp lại các bạn kỳ sau.